Bài thơ Chợ Tết, tác giả Đoàn Văn Cừ. Dải mây trắng đỏ dần trên đỉnh núi, sương hồng lam ôm ấp nóc nhà ranh. Trên con đường viền trắng mép đồi xanh, người các ấp tưng bừng ra chợ Tết. Họ vui vẻ kéo hàng trên cỏ biếc, những thằng cu áo đỏ chạy lon son, vài cụ già chống gậy bước lom khom, cô yếm thắm che môi cười lặng lẽ, thằng em bé nép đầu bên yếm mẹ, hai người thôn gánh lợn chạy đi đầu, con bò vàng ngộ nghĩnh đuổi theo sau. Sương trắng rỏ đầu cành như giọt sữa, tia lắng tía nháy hoài trong ruộng lúa, núi uốn mình trong chiếc áo the xanh. Đồi thoát son nằm dưới ánh bình minh, người mua bán ra vào đầy cổng chợ, con trâu đứng vờ rim hai mắt ngủ để lắng nghe người khách nói bô bô. Anh hàng tranh cựu kịch quẩy đôi bồ, tìm đến chỗ đông người ngồi dở bán. Một thầy khóa gò lưng trên cánh phản, tay mải nghiên hiếu ấy viết thơ xuân. Cụ đồ nho dừng lại vuốt râu cằm, miệng nhẩm đọc vài hàng câu đối đỏ. Bà cụ lão bán hàng bên miếu cổ, nước thời gian gội tóc trắng phau phau. Chú hoa man đầu chít chiếc khăn nâu, ngồi xếp lại đống vàng trên mặt chiếu. Áo cụ Lý bị người chen sấn kéo, khăn trên đầu đương chít cũng tung ra. Lũ trẻ con mải ngắm bức tranh gà, quên cả chị bên đường đang đứng gọi. Mấy cô gái ôm nhau cười ru rượi, cạnh anh chàng bán pháo dưới cây đa. Những mẹt cam đỏ chót tựa son pha, thúng gạo lếp đong đầy như núi tuyết. Con gà sống màu thâm như cục tiết, một người mua cầm cẳng dốc lên xem. Chợ tưng bừng như thế đến gần đêm, khi chuông tối bên chùa văng vẳng đánh. Trên con đường đi các làng hẻo lánh, những người quê lũ lượt trở ra về. Ánh dương vàng trên cỏ kéo lê thê, lá đa rụng tơi bời quanh quán chợ.